Trung thu là một trong những dịp lễ mà có rất là nhiều đứa trẻ yêu thích. Đôi khi thì cũng có những người lớn nữa. Bởi vì cứ mỗi lần đến dịp lễ này thì nó khiến cho con người ta nhớ về những ký ức tuổi thơ. Cái thời mà mọi người vẫn còn tung tăng chạy đùa ở ngoài đường. Mọi người cùng nhau chơi rước đèn lồng, đi phá cổ hoặc là ngắm trăng cùng với những đứa bạn. Và dĩ nhiên rồi, kỷ niệm tuổi thơ lúc nào cũng là những kỷ niệm tươi đẹp nhất. Và ở vlog này chúng ta hãy cùng nhau ôn về kỷ niệm tuổi thơ để xem thử coi Trung thu giữa xưa và nay có gì khác nhau các bạn nhé. Thứ đầu tiên không thể không nhắc tới đó chính là bánh Trung thu. Nếu mà bạn nào còn nhớ thì bánh Trung thu hồi xưa rất là đơn giản. Chỉ có hai loại bánh chủ yếu, đó là bánh Trung thu nhân thập cẩm và bánh dẻo nhân đậu xanh. Nhưng còn bây giờ thì bánh Trung thu đã được sáng tạo ra rất là nhiều loại nhân khác nhau. Có tới hàng chục hàng trăm loại nhân độc lạ. Nào là bánh Trung thu nhân sô-cô-la, nhân kem, nhân phô mai và đôi khi thì có cả nhân hải sản nữa. Và mình vẫn đang tự hỏi là không biết chừng nào mới có bánh Trung thu nhân trà sữa. Chắc chắn là các bạn nữ rất là yêu thích lắm luôn á. Alo Hiếu hả? Tí nữa tao qua nhà mày chơi nha. Nhà tao mới được tặng mấy cái bánh Trung thu. Ở đây có nhân thập cẩm với nhân đậu xanh. Mày muốn ăn nhân nào tí nữa tao mang qua. Trời ơi, quê mùa vậy ba. Thời buổi nào rồi mà còn ăn bánh Trung thu thập cẩm với lại đậu xanh. Bây giờ xu hướng của người ta toàn là ăn bánh Trung thu nhân cà không à. Hả? Nhân cà? Mà cà gì mới được? Đủ loại cà hết mày ơi. Cà chua có nè, cà tím có nè, cà pháo có nè. Nhưng mà ngon nhất vẫn là cà khịa. Bánh Trung thu nhân cà khịa vài lít. Mày qua lẹ đi, ổng thôi tí tao ăn hết á. Không biết các bạn thấy sự sáng tạo của bánh Trung thu thời nay như thế nào? Còn đối với riêng bản thân mình thì mình chỉ ăn được mỗi bánh Trung thu nhân sữa dừa mà thôi. Tiếp theo là về lồng đèn. Lồng đèn có thể được xem là thứ đáng mong chờ nhất của mấy đứa nhóc. Bởi vì đối với mấy đứa nhóc thì lồng đèn là thứ đồ chơi duy nhất mà ba mẹ sẽ mua cho chúng vào mỗi dịp lễ Trung thu. Ngày xưa thì mình chơi lồng đèn rất là đơn giản. Mình có một ông anh tên Hiếu. Cứ mỗi lần mà đến dịp lễ Trung thu thì ổng hay đi lụm những lon sữa bò hoặc là lon bia để chế thành những cái lồng đèn để tặng cho mình chơi. Và thật sự nếu mà trong xóm thời bấy giờ những đứa nhỏ mà có trong tay những cái lồng đèn hình lon sữa bò thì được những đứa khác rất là kính nể luôn. Và hồi xưa thì cảm giác của mình rất là tự hào khi mà có một ông anh biết tự tay làm lồng đèn. Ngoài lồng đèn lon sữa bò ra thì nếu gia đình nào có điều kiện thì có thể mua cho con mình những cái lồng đèn bằng giấy kính. Lúc này thì tụi nhỏ sẽ đốt những cây đèn cầy và bỏ vào trong. Sau đó thì cứ đến tối thì tụi nó sẽ xếp hàng vòng quanh và đi khắp xóm. Lớn hơn một tí thì bắt đầu có sự xuất hiện của những lồng đèn pin. Lồng đèn pin thì vừa có đèn vừa có nhạc. Nhưng mà thật sự thì đối với bản thân mình thì những lồng đèn này chơi sẽ không vui bằng những lồng đèn mà anh mình tự tay làm ra. Còn Trung thu bây giờ thì mình thấy rất là khác. Những chiếc đèn lồng thì bây giờ đôi khi chỉ được trang trí ở trong những khu phố đèn lồng. Và những bạn nhỏ thì bây giờ sẽ không còn háo hức để mua cho mình những chiếc đèn lồng nữa. Hoặc là tự tay thiết kế cho mình những chiếc đèn lồng để xách đi chơi cùng với bạn bè. Nói đến lồng đèn thì phải nói đến một trong những hoạt động không thể thiếu, đó chính là rước đèn. Bởi vì rước đèn được xem là một trong những hoạt động đặc trưng nhất trong ngày lễ Trung thu. Mình nhớ hồi nhỏ thì mình và những đứa nhỏ trong xóm á, mỗi lần mà cứ đến dịp lễ Trung thu thì tụi mình sẽ cùng nhau xách trên tay những cái lồng đèn, tập trung lại vừa đi vừa hát khắp xóm, hát những bài hát Trung thu, cùng nhau chơi phá cổ, cùng nhau ngắm trăng. Và thật sự phải nói là cái kỷ niệm thời xưa rất là vui và rất là náo nhiệt luôn. Thế nhưng bây giờ có lẽ là vì đường xá đã trở nên chật chội và ba mẹ không còn cho con cái của mình ra đường vào buổi tối bởi vì sợ nguy hiểm. Thế nên thì những hoạt động rước đèn đêm Trung thu đã trở thành một hồi ức của những đứa trẻ lớn như mình. Và những bạn nhỏ bây giờ sẽ không thể nào mà có cơ hội trải nghiệm được. Ê Hiếu, hồi đó tao nhớ tụi nhỏ cứ mỗi lần đến dịp lễ Trung thu thì tụi nó ra đường chơi nhiều lắm mà. Sao bây giờ tao toàn thấy là tụi nó ở trong nhà không vậy? Vậy là mày không biết rồi. Bây giờ ba mẹ tụi nhỏ không cho tụi nhỏ ra đường đâu. Toàn là bắt học hết môn này đến học môn nọ. Thời gian đâu mà tụi nó chơi chung với trả thu. Mày nói cũng đúng, thấy cũng tội, mà thôi cũng kệ. Mình nói nhiều quá mắc công người lớn lại suy nghĩ là mình làm mấy video này để xúi dại tụi nhỏ.
Nói tóm lại, tuy là xã hội có thay đổi, có phát triển, và đó cũng là lý do khiến cho Trung thu xưa và nay có phần thay đổi, nhưng mà có một thứ không thể nào thay đổi, đó chính là Trung thu vẫn là Tết thiếu nhi. Trung thu là Tết thiếu nhi, mà sao người lớn lại đi chơi nhiều? Chơi nhiều rồi lại làm liều lại có thêm nhiều thiếu nhi. Thơ hay, thơ hay. À mà Trung thu là Tết thiếu nhi mà, phải không? Đúng rồi, Trung thu vẫn là Tết thiếu nhi. Vì vậy mà theo quan điểm của mình thì những bạn nhỏ vẫn cần phải được vui chơi, vẫn cần phải được dạy về những phong tục và truyền thống liên quan đến ngày lễ Trung thu, chẳng hạn như là phá cổ và rước đèn. Và chúng ta thật sự thì nên tạo ra thêm nhiều sân chơi dành cho các bạn nhỏ. Và dĩ nhiên rồi, chúng ta sẽ không bao giờ muốn những đứa con, những đứa em, những đứa cháu của mình tối ngày chỉ biết cắm đầu vào những chiếc máy tính bảng, những chiếc điện thoại, mà không biết gì về truyền thống dân tộc. Và điều quan trọng nhất của Trung thu đó chính là ngày tụ họp, ngày sum vầy, bên cạnh gia đình, bên cạnh bạn bè và bên cạnh người thân. Vậy tại sao chúng ta không gạt bỏ hết mọi thứ, mọi lo toan của cuộc sống để dành ra một ngày Trung thu để được bên cạnh gia đình và bạn bè các bạn nhỉ? Hết clip rồi, chia sẻ đi mấy cậu ơi.